Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh chiên cực kỳ đơn giản luôn á. Mình không có cần phải nhồi bột, không có cần phải động tay vào bột, mà bánh ra nó thơm phức à. Bột thì xốp mềm ngon giống như bánh tiêu, mà không có cần phải nhồi cán bột hoặc là mình nắn ra từng cái gì hết, nó mất thời gian. Làm kiểu này vừa nhanh vừa ngon nè, mà ai cũng thích hết á. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây là mình có một củ khoai tây. Khoai tây thì các bạn gọt vỏ ha, rồi cái mình rửa sạch, sau đó thì mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vậy nè, khoảng 200 gram á. Cho hết khoai vào trong nồi, rồi các bạn sẽ thêm nước vô, mình luộc cho nó nhanh nè. Nấu chút xíu nấu khoảng 10 phút là nó chín. Quay trở lại phần khoai tây thì mình luộc nãy giờ 10 phút rồi đó. Tại vì sắc nhỏ đó nên là mình thấy nó cũng nhanh chín. Các bạn xăm vào mình thấy nó mềm vậy là được nè, rồi mình vớt nó lên. Quay qua bên đây mình dùng là 200 gram bột mì đa dụng, cùng với 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê men khô. Bên đây thêm chút muối, và đây là mè trắng nha, chút nữa mình phủ lên bánh. Cái phần bột mình dùng ở đây nè, các bạn có thể tìm mua ở trong kênh mình ha, vào phần mô tả video á. Tán mịn cái phần khoai tây ra, nó còn nóng nên mình tán nó cũng dễ lắm. Khoai tây sẽ giúp cho bột nó mềm và nó xốp ngon. Rồi bây giờ cho hết 200 gram bột mì đa dụng cùng với 2 muỗng canh đường, chút muối nè. Toàn bộ phần khoai tây đã tán mịn mình cho hết vào. Ở trong kênh mình nó có bán thêm các sản phẩm gia dụng, đồ dùng nhà bếp cũng như là các dụng cụ để làm bánh á. Thì các bạn có thể xem thêm trong phần mô tả video, hoặc là mình bấm vào cái ảnh kênh, sau đó thì chuyển đến cửa hàng xem và lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Mình cho tiếp cái phần men vô. Tại vì hồi nãy khoai tây nó còn ấm nên là phải trộn bột trước để thôi men nó sẽ không còn hoạt động nữa. Sau đó thì các bạn hãy cho men. Làm vậy thì bảo đảm hơn, men nó sẽ hoạt động tốt. Cuối cùng là mình cho vào đây 200 ml nước cốt dừa nha. Và nước cốt dừa này thì các bạn cho vào từ từ mình trộn bột. Nước cốt dừa thì cho vào trong bánh của mình nó béo, nó ngon lắm. Chút nữa mình chiên lên nó thơm phức nó có cái vị béo của nước cốt dừa. Còn không thì các bạn dùng sữa tươi cũng được nữa nha. Tùy thích thích béo thì dùng nước cốt dừa, còn thích nó thơm ngọt thì dùng sữa tươi. Không có cho hết 200 ml này đâu. Cho vào các bạn trộn từ từ vậy nè. Khi nào mà mình thấy nó phủ hết đều cái phần bột khô là được, chứ không có cần phải cho hết. Đây các bạn trộn hồi mình thấy bột khô nó không còn nữa, nó đã ướt. Vậy là xong, mình sẽ đậy kín và mình chờ thôi Sẽ ủ cái phần bột này khoảng 1,5 tiếng đồng hồ cho nó nở gấp đôi. Quay trở lại thao bột, hồi nãy giờ mình chờ 1,5 tiếng đó. Bây giờ nó nở gấp đôi lên này. Các bạn thấy nếu mà nó nở gấp đôi mà nó 1,5 tiếng nó chưa nở thì mình cứ để thêm 2 tiếng cũng được nha. Tại vì tùy theo cái trời nó mát hay là trời nắng nữa. Có khi nắng là 1 tiếng cũng được nữa. Những cái bong bóng bọt nó nở ra nhiều lắm rồi. Không có cần phải cán bánh nhồi bột. Mình đi chuẩn bị cái chảo dầu để chiên luôn được rồi. Mình không có cần phải cán bánh nên là chuẩn bị dầu chiên. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái viên bột vậy nè. Mình lăn nó ra cho nó hơi dài dài, giống như cái hình dạng của bánh cay khoai mè vậy đó. Bột nó sẽ hơi ẩm chút nhưng mà không sao nha. Bột càng ẩm thì bánh của mình nó nở càng ngon Phủ lên một lớp mè ở bên ngoài thì chiên lên nó sẽ thơm. Vậy là được rồi nè. Các bạn cũng làm tương tự nha. Mình cho chút xíu mè lên, rồi cái mình cho cái viên bột lên, lăn Bột nó hơi ẩm hoặc là mình cho vào trong cái túi rồi phủ mè, các bạn vắt nó ra cũng được nữa. Làm kiểu nào cũng được ha. Làm vậy thì nó nhanh hơn, tại vì bột của mình nó hơi đặc. Nếu mà cho vào trong túi các bạn bóp nó ra thì cái hình dạng nó không có đẹp. Lăn vậy thì nhìn nó dễ thương. Dầu cũng nóng rồi, bây giờ mình sẽ thả bánh vô ha. Không có cần phải soi đâu, vừa nóng là các bạn thả vô từ từ được rồi. Nó sôi quá thì bánh nó chín áp ở bên trong nó chín không kịp.
nó nổi lên từ từ rồi đó. Cứ vo mình làm cái viên bột đến đâu thì mình thả vô mình chiên đến đó à. Cái nào mà nó nổi lên là bắt đầu nó chuẩn bị chín rồi đó. Mình nhớ là để mức lửa trung bình thôi ha, đừng có để lửa lớn quá, nó nở không kịp. Xay nó một chút cho nó vàng đều lên. Khi mà cái bánh mà các bạn thấy nó vàng á, thì mình gấp nó ra. Cái nào mà nó chín trước á, là do hồi nãy mình để vào á. Để vào đầu tiên thì nó sẽ vàng trước. Wow, hấp dẫn quá nè các bạn. Đảo đều đều một chút á, nó nở lên. Nhìn giống y như là cái bánh giò cháo quẩy vậy đó, phiên bản mini. Vừa ngon vừa dễ ha, làm đâu có khó gì đâu. Vớt lên cho nó ráo dầu thì mình để qua bên đây. Vậy là mình đã có được cái món bánh ngon cho cả nhà thưởng thức rồi. Đặc biệt là nhà có trẻ nhỏ đó, các bạn làm vậy đi ăn ngon lắm. Còn mà thích cho nó béo hơn có thể cho vào một cái trứng gà. Vậy là đã xong. Một món bánh ăn vặt ngon đơn giản vào buổi xế chiều. Làm sẵn cho trẻ nhỏ hoặc là người lớn gì ăn cũng thích hợp luôn. Đi lại cái mình bóc một cái, đi ra đi vô cái bóc một cái, bỏ vô trong miệng là nó trọn lẫm luôn. Cái bánh nó nhỏ gọn á, bột thì nở phình ngon lắm, không có gì khó mà còn nhanh nữa. Làm bánh tiêu hay là bánh giò cháo quẩy á, thì các bạn phải cán bột nữa, nắng bánh vo bánh. Còn làm kiểu này á, bột á thì mềm xốp mà nó ngon y chang như bánh tiêu luôn, không có gì khác luôn á. Mà mình cho thêm nước cốt dừa các bạn, nên là nó béo lắm. Chiên lên á, nó có cái mùi thơm từ nước cốt dừa hấp dẫn nữa. Bột mềm xốp, cầm lên á, nó nhẹ tay. Ở bên ngoài có thêm mè, nhìn cũng bắt mắt hơn. Đây bên trong rất là xốp, không có bị chai gì hết nha. Thì mình thấy làm á, nhanh lắm. Có thêm khoai tây á các bạn vào trong bột á, bánh của mình nó thơm. Và mình ăn vào nó có cái bột bột á, ăn nó có thêm tinh bột cũng rất là tốt nữa ha. Thay vì á, mình làm bột không, cho thêm khoai tây thì mình thấy ăn nó sẽ ngon hơn nhiều á. Chỉ với một củ khoai tây thôi à, mà cho ra món bánh rất là ngon. Nhà mà có khoai tây á, thì các bạn cứ làm thử nha, cho cả nhà thưởng thức. Cùng với một chén dung bột nữa là mình đã có một dĩa bánh ngon rồi. Thích béo á, thì cho thêm cái trứng gà. Còn không thì làm giống như mình, có thể ăn chay hoặc là ăn mặn gì cũng được. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh ăn vặt ngon này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh hoa hồng nha. Hay là một món bánh bao mà không có nhân. Bánh bao sữa, thơm phức, ăn rất là ngon luôn. Lớp bột thì mềm xốp và dễ làm lắm. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 300g bột mì. Thì cái loại bột mì cao cấp mình dùng cái hoa ngọc lan này nè, thì bánh nó sẽ trắng và nó xốp hơn. Ngoài ra các bạn dùng cái loại hoa hồng cũng được nữa. Và đây là 170ml sữa. Sữa này là mình pha từ cái loại sữa đặc, hoặc là các bạn dùng sữa tươi cũng được luôn nha. Bên đây mình có là 3 muỗng canh đường cùng với một chút xíu muối nè. Phần men thì mình dùng men làm bánh mì, 1 muỗng cà phê là khoảng 3g. Loại men này cho hết muỗng cà phê men vào trong thau. Tiếp theo là 3 muỗng canh đường, 170ml sữa. Rồi các bạn trộn sơ cái nha. Sữa tươi hoặc là sữa đặc cũng được, nếu mình pha cái nào ra nó cũng thơm ngon. Mình thêm một giọt màu thực phẩm nữa cho nó đẹp nè. Còn các bạn không thích thì mình làm bánh màu trắng. Ở đây mình làm bánh hoa hồng nên nhìn cho nó đẹp đẹp một chút xíu á. Rồi cho muối vô sau cùng. Còn nếu men mà các bạn sợ nó không còn hoạt động á, thì các bạn có thể đậy kính mình chờ 10 phút. Sau đó nó nổi lên thì mình hãy pha bột vô ha. Cho hết lần lượt 2 chén bột vô luôn. Nhưng mà mình cho từ từ. Nếu mà không có cái loại bột mì này thì các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng cũng được nữa. Nhưng mà cái bánh hơi vàng vàng chút, nhưng mà chất lượng vẫn xốp ngon ha. Bột này thì mình có bán ở trong cái giỏ hàng á, hoặc là các bạn vào phần mô tả video nha. Lựa chọn cái sản phẩm phù hợp. Thì ở trong kênh mình có bán nhiều sản phẩm lắm. Vào cửa hàng lựa chọn thì sẽ được nhiều hơn.
Mình sẽ nhồi sơ một cái để cho bột của mình nó mịn. Cái lượng nước và lượng bột vậy là nó vừa nè, nó không có bị quá mềm đâu. Mình nhồi cho nó mịn sơ thì mình quét lên trên cái mặt bột một lớp dầu ăn mỏng, để khi mà ủ á, bột của mình nó mềm và nó không có bị dính nữa. Chút lấy ra nó dễ lắm. Rồi vậy là được rồi. Bây giờ sẽ đậy kính lại. Mình chỉ việc là chờ 1 tiếng đồng hồ nữa là được. Sau 1 tiếng đồng hồ là được à. Không có cần phải cho nó nở gấp đôi đâu ha. Tại vì cái thời gian mà mình tạo hình á, nó còn nở thêm ra nữa đó. Bây giờ sẽ lấy ra. Các bạn sẽ nhồi sơ khối bột lại một cái. Mình nhồi cho cái lớp bột ở bên ngoài nó mịn hơn, cũng như là những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó bể đi á. Bột nó sẽ mịn, nó không có bị bọt khí. Rồi á, mình chia bột luôn được rồi. Cái bánh hoa hồng hay là cái bánh mà không có nhân thì các bạn làm nhỏ nhỏ gọn thôi, đừng có làm lớn quá. Mình sẽ chia ra những cái viên bột nhỏ nhỏ vừa. Rồi cái phủ thêm một ít bột khô nữa ha. Mình sẽ nhồi cái viên bột này cho nó tròn lại, lận từ bên ngoài vào trong á. Làm vậy á thì cái phần da bên ngoài nó mịn. Rồi cái mình lăn cho nó hơi dài dài ra. Sẽ cán sơ qua một lần. Đây cũng chính là cái bí quyết nè, giúp cho bột nó không có bị co. Thay vì các bạn cán lần đầu vậy nè là nó sẽ hơi co ha. Mình cán qua một lần, sau đó thì cán lại lần thứ hai là bột sẽ không co đâu. Và nhớ phủ chút xíu bột áo nha. Đây mình cán cho nó mỏng vậy nè. Rồi bây giờ mình sẽ chia nó ra. Cắt ra những cái sợi cho nó đều nhau để tạo hình nha. Mình sẽ quấn giống như là cái bím tóc vậy đó. Lận từ bên đây qua bên kia, 3 cọng nó chéo nhau. Nó đều thì ra một chút nữa cái múi bánh đó, nó sẽ đều hơn. Làm cũng không có khó đâu, cũng nhanh lắm các bạn. Mình chỉ cần chéo qua chéo lại một chút xíu là ra cái hình dạng à. Rồi sau đó thì mình sẽ xếp nó lại vậy nè, cuộn cuộn nó, cuộn cho nó dính vô, không có cần phải chặt tay ha. Đó, nhìn thấy ra cái hình dạng bông này nè, cái bông hồng. Rồi cuối cùng là mình xếp cái mối xuống dưới cái đáy bánh á. Cũng làm lần lượt nha. Mình cán sơ qua một lần rồi cái quay trở lại cán lần thứ hai, bột sẽ co giãn mà nó không có bị thun lại á. Cũng chia ra. Mình thường làm bánh bao bằng cái bột này thì mình thấy cái vỏ bánh nó xốp, không có cần dùng bột nở, nó vẫn xốp ngon. Và để nguội á, nó cũng không có bị cứng nữa. Còn làm cái bột mì đa dụng á, thì mình để nguội nó sẽ hơi khô cứng chút xíu. Và cái vỏ bánh nó sẽ hơi vàng chút nữa. Cứ xếp lại từng mối. Đây, 2 cái bánh bông hồng. Mình làm xong hết thì mình cắt cái miếng giấy nến chống dính lót ở bên dưới. Còn không có thì các bạn dùng miếng giấy trắng cũng được nữa. Mình cắt mình lót ở bên dưới. Sau đó thì cho vào trong cái nồi hấp. Nồi hấp này là mình có bán luôn. Mình dùng mấy năm mà đó các bạn, mà nó vẫn không có bị hư gì hết trơn á. Bắt sẵn nước sôi, mình sẽ hấp 10 phút. Đủ thời gian là mình tắt bếp, sau đó chờ 1 phút hãy mở nắp nha. Bánh nở đều, căng bóng, xốp ngon và nó không có bị nhăn cái phần da ở bên ngoài nè. Bánh bao hoa hồng hay là bánh bao không có nhân, bánh bao sữa. Nếu mà ngán ăn nhân các bạn làm cái kiểu này đi, ăn ngon lắm. Nó xốp xốp mà nó thơm mùi sữa có cái vị ngọt nhẹ nhẹ, ăn nó không có ngán nữa. Nhìn cái bông xinh xắn quá chừng. Dễ làm, không có khó, chỉ cần một bước ủ bột thôi. Tạo hình xong là các bạn có thể hấp được ngay. Còn nếu mà mình tạo hình hơi mà nó nhanh quá thì có thể chờ chút xíu, 5-10 phút mình hấp cũng được nữa. Bánh rất là xốp luôn, bên trong mềm xốp, thơm mùi sữa lắm các bạn. Ăn cái này nó không có ngán nè. Đừng có làm ngọt quá thì ăn ngán lắm. 3 muỗng canh đường thì mình thấy vừa ăn. Còn phần sữa thì mình pha 1 muỗng canh sữa thôi
Rồi cái cho thêm 150ml nước là ra 170ml sữa là vừa luôn á. Từng cái cánh, cái cánh bông hồng rất là xốp, mềm mại. Các công thức bánh bao á, thì á, cái lớp bột là mình làm vậy nha, có thể áp dụng cho bánh bao nhân thịt hoặc là bánh bao nhân đậu xanh ngọt cũng được luôn. Cùng công thức như vậy các bạn có thể tạo hình cái vỏ bột là nó ngon à. Còn muốn mà mình ăn qua ngày á, cứ giữ yên ở trong cái nồi hấp đi, qua ngày hôm sau bánh vẫn xốp ngon, không hề bị cứng, cũng không có bị khô gì đâu. Nhanh gọn lẹ dễ làm, thì mình chúc các bạn ai cũng thực hiện được món bánh bao sữa ngon ngay tại nhà nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.